Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Diễm hay nhận được câu hỏi mỗi lần chia sẻ video bánh mì, đó là mình có thể nhồi tay được không? Thì hôm nay Diễm chia sẻ video này, mình không cần phải nhồi nhiều đâu. Rất là đơn giản mà bánh mì mình làm xong cũng mềm xốp ngon lắm luôn. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh mì bơ sữa này với Diễm nha. Đầu tiên mình lấy một cái nồi nhỏ và mình cân ra đây là 40g bơ. Bơ này là bơ có muối, nếu mà mình dùng bơ lạc thì mình thêm 1g muối vào. Tiếp theo là 140g sữa tươi không đường. Và đường thì Diễm cho 50g, còn nếu mình thích ăn lạc hơn thì mình giảm lại. Mình bắt nồi lên bếp và bây giờ mình nấu cho bơ tan. Lưu ý là mình chỉ nấu cho bơ tan thôi, mình không cần phải nấu cho cái hỗn hợp sữa này nó sôi nha. Bơ tan, đường tan là mình nhắc khỏi bếp được. Mình làm bơ tan như vậy thì khi mà mình nhồi sẽ nhanh hơn, đồng thời bơ tan cũng giúp cho bánh để nguội nó cũng mềm lâu hơn. Đó, Diễm thấy bơ tan hết rồi thì mình nhắc khỏi bếp. Mình tiếp tục mình đảo tí xíu, tránh cho sữa bên dưới nó bị cháy đó. Và bây giờ mình để cho cái hỗn hợp này nó nguội hoàn toàn. Để làm bánh mì thì mình cần men nở, thì công thức hôm nay mình cần là 3g men nở và Diễm dùng men nở ngọt. Còn nếu mà mình không tìm được men nở ngọt thì mình dùng men nở bình thường, tức là men lạc thì mình dùng 4g. Diễm có dùng thử cái hộp men này thì Diễm thấy cũng ngon, y như là mình dùng men ngọt thôi. Nhưng mà men ngọt khi mà mình ủ bánh thì cái bột nó sẽ nở nhanh hơn. Trước khi cho men vào trong cái hỗn hợp sữa này thì mình nên kiểm tra nó phải nguội hoàn toàn nha. Tại vì nếu mà nó nóng mình cho vào thì men nó dễ bị chết, hoặc là lúc mà mình nhồi bột thì men nó nở rất là nhanh. Tại vì hôm nay mình nhồi nhanh, vì vậy mình cần cho men vào trong cái hỗn hợp sữa này và mình khuấy cho men tan. Do có bơ vì vậy men nó sẽ hơi khó tan tí xíu. Diễm thấy Diễm khuấy khoảng chừng 1 phút là men nó tan hoàn toàn. Bột mì thì mình cần 250g và mình dùng bột mì có hàm lượng protein từ 11 cho tới 13% là ngon. Diễm dùng bột mì này cái hàm lượng protein là 12,1%. Rồi mình lấy cái hỗn hợp sữa và men đó mình cho vào trong bột mì. Và Diễm có thêm ở đây là 25g kem tươi. Nếu mà mình không có kem tươi thì mình có thể thay bằng sữa tươi nha. Có kem tươi thì Diễm thấy cái bột nó sẽ thơm hơn, nó không bị nghe mùi bột mì khi mà mình nướng chín. Rồi mình dùng cây trộn bột đó, mình trộn theo một chiều, làm sao để cho bột nó hút hết cái chất lỏng vào là được. Lưu ý là mình chỉ trộn cho bột nó hút hết chất lỏng vào là mình ngưng ha, mình không cần phải trộn nhiều đâu. Đó, khi mà Diễm thấy không còn bột khô nữa thì mình sẽ lấy một cái nắp hoặc là mình lấy màng bọc thực phẩm đó, mình đậy lại và mình để bột nghỉ 10 phút. Sau 10 phút thì bây giờ mình mới nhồi sơ cho bột nó tạo thành một khối. Mình để bột nghỉ như vậy để cho protein gluten trong bột nó hút chất lỏng, nó sẽ giãn nở. Mình không cần phải nhồi lâu mà cái bột nó vẫn có cái độ đàn hồi tốt. Đó, khi mà mình thấy bột nó đã tạo thành khối và cái thao nó không còn dính bột khô nữa thì mình ngưng ha. Thời gian chừng 1 phút rất là nhanh. Mình để ở đây và mình tiếp tục mình lấy màng bọc thực phẩm hoặc là cái nắp đó, mình đậy lại và mình để cho bột nghỉ 15 phút. Sau 15 phút thì lúc này mình sẽ túm bột, tức là mình kéo cái miếng bột từ trong ra ngoài. Làm sao cho cái mặt bột mình thấy nó mịn là được, mình không cần phải nhồi nhiều nha. Với cách này thì mình làm 2 lần như vậy là bột đã nhồi đạt rồi. Diễm lưu ý là mình chỉ túm bột, làm sao mà mình dỡ cái mặt bột lên, mình thấy bột nó mịn là được, mình không cần phải nhồi nhiều nha. Tại vì nếu mà mình nhồi nhiều quá thì bột nó cũng dễ bị không có được mịn, cái gluten nó bị đứt. Đó, cái này Diễm giữ nguyên cái thời gian mà Diễm túm bột luôn. Mình lật lên nè, mình thấy bột nó đã mịn như vậy. Vậy là mình đã nhồi đạt. Mình ấn vào thử nha, cái độ đàn hồi rất là tốt luôn. Đó, như vậy là bột nhồi đạt rồi, mình không cần phải nhồi lâu đâu. Còn nếu mà mình thích nhồi máy cũng được, mình không cần phải để cho bột nghỉ 10 phút, mình trộn tất cả nguyên liệu vào. Mình cho vào máy, mình nhồi ở cái tốc độ thấp trong vòng 20 phút. Thì nhồi máy tất nhiên là cái protein gluten nó sẽ giãn nở tốt hơn, cái bột nó mịn hơn, ngon hơn. Nhưng mà nếu mà mình không có máy thì mình cứ nhồi như Diễm chia sẻ cũng ra cái bánh rất là ngon. Sau khi nhồi bột đạt xong thì mình đậy bột kín lại và mình để cho bột nở gấp đôi nha.
Nhiệt độ nhà Diễm bây giờ nó là 25 độ C thì Diễm ủ hơn 90 phút thì Diễm thấy bột nở đạt. Đó, bột nở gấp đôi và mình thấy nó rất là mềm mịn và nó trắng hơn là cái lúc mà mình vừa nhồi xong. Mình lấy nguyên cái khối bột ra, mình không cần phải đấm xẹp bột ha. Và hôm nay Diễm chia sẻ hai cái cách để mình tạo hình bánh giống như bánh mì cua hoặc là bánh mì sừng trâu vậy đó. Mình để bột xuống và mình dùng cái cây cán bột nè, mình ấn bột từ trong ra ngoài và mình cán làm sao để cho bột nó tạo thành một cái hình tròn có đường kính là 30 cm. Cái cách này thì mình tạo hình rất là nhanh và dễ. Để cán bột cho dễ thì hồi nãy Diễm có nói, tức là mình lấy cái khối bột ra và mình cứ như vậy và mình cán thôi. Mình đừng có vo cái khối bột lại thì nó rất là dễ bị co giãn. Đó, rồi bây giờ mình sẽ chia cái hình tròn này ra làm đôi. Nếu mà mình không có cái đồ cắt pizza như Diễm thì mình cứ dùng dao mình cắt thôi. Rồi mình tiếp tục mình chia ra làm 4 phần bằng nhau. Và như vậy mình chia thêm làm đôi nữa. Và mình sẽ có 6 cái miếng bột. Và công thức 250g bột này thì mình được 8 cái bánh nha. Tùy mình thích mình có thể làm bánh không nhân hoặc là mình cho nhân cũng được. Thì cái này Diễm thử Diễm cho phô mai bò cười. Hoặc là nếu mà mình cho cục bơ vô ngay giữa thì cũng thành cái bánh mì bơ rất là ngon. Đó, rồi mình cuộn lại thôi. Dưới cái cách tạo hình tròn này thì nó sẽ ra cái bánh mì sừng trâu. Nó không có nhiều nếp. Thì cái cách tạo hình thứ hai mình xem cái bánh nó sẽ ra giống như kiểu như bánh mì cua hơn. Đó, mình cứ cuốn lại thôi, rất là dễ. Sau khi tạo hình xong hết rồi thì mình sẽ để bột cho nó nghỉ, nó nở lại nha. Thì thời gian Diễm có canh là nó khoảng 30 cho tới 45 phút, tối đa 45 phút thì cái bột nó nở đạt. Bây giờ Diễm đi chia sẻ cái cách tạo hình thứ hai. Thì khối bột sau khi mà nở gấp đôi rồi thì mình cũng lấy ra và mình kéo bột ra làm sao cho nó có một cái hình chữ nhật. Như vậy để mình cán cho nó dễ. Lúc này mình không cán hình tròn nữa nha, mà mình sẽ cán hình chữ nhật có cái kích thước là 25 x 40 cm. Đó, dễ nhất là mình cứ từ ngay giữa đó và mình cán cái miếng bột ra. Và thỉnh thoảng mình dùng tay mình kéo 4 cái cạnh đó. Như vậy thì mình cán nó dễ ra cái hình chữ nhật hơn. Cứ nhẹ nhàng mình cán thôi, rất là dễ. Nếu mà mình có cái thước đo thì mình nên đo như vậy mình chia cái bánh nó sẽ đều hơn. Đó, Diễm đã cán được cái hình chữ nhật, nó có cái cạnh là 25 x 40 cm. Và mình sẽ chia cái miếng bột này ra làm 4 phần bằng nhau. Thì cái cạnh dài của hình chữ nhật này nó có kích thước là 40 cm thì mình chia 4 phần bằng nhau là mỗi cái phần là 10 cm. Rồi mình lại chia cái miếng bột ra làm đôi như vậy, thành một cái hình tam giác dài ha. Rồi sau đó mình sẽ lấy cái miếng bột lên. Mình lấy và mình kéo cái cạnh dưới của tam giác nè, cho nó dài ra chút. Như vậy. Rồi mình sẽ cắt ngay giữa miếng bột này tí xíu. Để khi mà mình cuộn lại mình kéo cái cạnh nó ra. Rồi mình cuộn lại thôi. Nếu mà mình thích cho nhân thì mình cho nhân nha. Cái bánh này thì Diễm không có cho nhân. Và mình túm hai cái đầu lại như vậy ra cái bánh hình cua ha. Vậy là xong, mình mang đi ủ nha. Đây là bánh mà Diễm đã để nghỉ được 45 phút. Mình nên kiểm tra bột nha. Mình ấn vào thấy nó rất mềm. Cái độ đàn hồi nhẹ thiệt nhẹ, không có đàn hồi lên luôn, như vậy là đạt. Mình cho một cái trứng gà mình đánh tan để mình phết lên mặt bánh. Mình phết đều lên hết mặt bánh là được. Và trong thời gian mà mình phết bánh như vậy thì mình đi làm nóng cái lò nướng nha. Lò nướng nóng đủ rồi thì mình mới cho bánh vào mình nướng. Và Diễm sẽ đặt bánh ở rãnh giữa của lò. Lò nướng thì Diễm bật 2 lửa trên và dưới và Diễm không có bật quạt. Mình nướng ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F trong thời gian từ 12 cho tới 15 phút. Thường thì Diễm nướng 13 phút thì Diễm thấy nó đạt rồi. Bánh mình muốn mềm và để lâu cũng thiệt là mềm thì mình không có nên nướng vàng quá. Nướng vàng quá thì mình ăn liền ha. Nhưng mà nếu mà mình để lâu thì cái bánh nó sẽ hơi bị khô. Đây là bánh mà Diễm nướng 13 phút nè. Cái này là Diễm tạo hình sừng trâu, còn cái này Diễm tạo hình cua.
Công thức bột này á, thì có cái lượng bơ, chất béo cao, vì vậy cái bánh á, khi mà mình nhồi ít thì nó sẽ không được mướt, nhưng mà lúc mà mình ăn mình thấy rất là thơm bơ, đồng thời mềm xốp nữa. Với cái cách làm bột này á, thì mình có thể trộn bột xong, nhồi đạt rồi mình để bột nghỉ ở nhiệt độ phòng 1 tiếng, sau đó mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh qua đêm á. Hôm sau mình lấy ra để cho bột hết lạnh, mình tạo hình và mình ủ cho bột nở, mình mang nướng vẫn được. Hoặc là mình có thể nướng sẵn luôn. Mình nướng cho bánh chín hẳn, sau đó mình để bánh nguội và mình cất vào trong tủ đông đá đó. Khi nào ăn á, thì mình lấy ra cho tan đá, mình hâm nóng trong nồi vi sóng chừng 20 giây là bánh nó mềm ngon. Và mình có thể ăn không cũng ngon. Diễm thì thường Diễm sẽ cắt đôi ra, sau đó Diễm sẽ cho vào trong bánh là phô mai nè và thêm thịt nguội nữa, rất là ngon, dùng có thể ăn sáng hay là ăn trưa đều được. Hoặc là mình có thể ăn như bánh mì ngọt, là mình cũng cắt đôi, sau đó mình cho bơ và cho tí xíu mứt lên, ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh mì này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.